Hôm nay, vợ mới và Sakina xảy ra mâu thuẫn. Parisa không muốn Ali qua nhà Sakina. Cô ta muốn đưa Ali về nhà. Sakina bảo Parisa đừng làm ồn trong nhà mình. Parisa còn kêu Sakina đừng xen vào chuyện của gia đình mình. Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Ali, bà Hilda cũng vừa trở về sau đám tang của người họ hàng. Gương mặt bà vẫn còn phảng phất sự mệt mỏi và buồn bã. Nhưng cuộc sống trong căn nhà này dường như không cho ai được nghỉ ngơi quá lâu. Bởi ngày mai là ngày lễ ở Iran. Ali, bà Hilda và Sakina đã dự định sẽ cùng nhau chuẩn bị một bữa ăn. Không phải một bữa tiệc lớn, chỉ là một bữa cơm có đủ người, đủ thức ăn, để mọi người có thể ngồi lại với nhau trong ngày lễ. Có lẽ sau những tháng ngày đầy cãi vã và bất an, Ali vẫn mong căn nhà có được một khoảnh khắc ấm áp. Một bữa cơm không có tiếng trách móc, không có những cuộc tranh luận, chỉ có thức ăn nóng, có sự hiện diện của những người thân và một chút bình yên hiếm hoi. Vì thế, Ali và bà Hilda chuẩn bị ra ngoài để mua những nguyên liệu cần thiết cho ngày mai. Bà Hilda cũng muốn Parisa đi cùng. Có lẽ bà nghĩ rằng ra ngoài một chút, được nhìn phố xá, được thay đổi không khí, sẽ giúp Parisa khuây khỏa hơn. Bởi những ngày qua, Parisa dường như luôn ở trong trạng thái căng thẳng. Cô ít muốn nói chuyện, dễ cảm thấy khó chịu và gần như không muốn mở lòng với bất kỳ ai. Nhưng Parisa không muốn đi. Cô nói rằng việc ra ngoài đường khiến cô cảm thấy không thoải mái. Có thể cô mệt, có thể cô không muốn gặp ai, hoặc cũng có thể những áp lực trong lòng khiến cô chỉ muốn thu mình lại trong căn nhà này. Ali nghe vậy, anh không ép Parisa phải đi cùng. Nhưng trước khi rời khỏi nhà, anh vẫn dặn cô phải ở lại. Ali nói rằng khi anh và bà Hilda quay về, Parisa cần có mặt ở nhà. Anh không muốn cô tự ý đi đâu. Anh cũng bảo Parisa hãy chăm sóc đàn vật nuôi, cho chúng ăn, rồi dọn dẹp lại căn phòng. Đó có thể là những công việc thường ngày. Nhưng cách Ali căn dặn lại khiến bầu không khí trở nên nặng nề. Anh yêu cầu Parisa không được đi lung tung. Và đặc biệt, không được liên lạc với mẹ của mình. Có lẽ Ali vẫn mang trong lòng sự đề phòng. Anh cho rằng những mối quan hệ cũ có thể khiến cuộc sống của Parisa và anh thêm rối ren. Nhưng với Parisa, những lời dặn ấy có thể khiến cô cảm thấy mình đang bị kiểm soát. Cô đang mang thai, cơ thể đã mệt mỏi, tinh thần cũng chưa thật sự ổn định. Và trong những ngày như thế, chỉ một lời nói thiếu mềm mỏng cũng có thể biến thành thêm một vết xước trong lòng. Ali và bà Hilda rồi sẽ ra ngoài chuẩn bị cho bữa ăn ngày lễ. Còn Parisa ở lại phía sau. Ngày lễ đang đến gần. Nhưng liệu bữa cơm ngày mai có đủ ấm áp để xoa dịu những khoảng cách đang lớn dần trong căn nhà này hay không? Vẫn là điều chưa ai có thể biết trước. Sau đó, Ali cùng bà Hilda lên đường đến thành phố. Ngày mai là ngày lễ. Vì vậy, mọi việc phải được chuẩn bị thật nhanh chóng. Ali và bà Hilda biết rằng chỉ một cửa hàng sẽ không thể mua đủ mọi thứ. Có lẽ họ phải ghé qua 3, thậm chí 4 cửa hàng khác nhau mới tìm được hết những nguyên liệu cần thiết. Trong tay Ali là danh sách những thứ cần mua. Một danh sách khá dài. 7 kg đậu gà, 300 g chanh, mau thực phẩm, 3 bao gạo, các loại gia vị, 5 hộp tương cà chua và cả những chiếc cốc dùng một lần cho ngày mai. Mỗi món đồ đều phải được kiểm tra cẩn thận. Bởi ngày mai, mọi người sẽ bắt đầu chuẩn bị cho nghi lễ. Sẽ có rất nhiều việc phải làm: nấu nướng, chia phần thức ăn, sắp xếp đồ đạc và lo cho mọi người có mặt trong ngày lễ. Ali cùng bà Hilda vừa đi, vừa tính toán. 12 kg thịt liệu có đủ hay không? Gạo có thiếu không? Gia vị đã mua hết chưa? Mọi thứ đều phải chuẩn bị chu đáo. Bởi một bữa ăn cho ngày lễ không chỉ là chuyện no bụng. Đó còn là sự sẻ chia, là tình cảm, là cách mọi người cùng góp sức để tạo nên một ngày có ý nghĩa hơn. Bà Hilda dù vừa trở về từ đám tang của người họ hàng, trong lòng vẫn còn nhiều nỗi buồn, nhưng bà vẫn cố gắng cùng Ali chuẩn bị mọi việc. Có lẽ với bà,
Được bận rộn một chút cũng khiến lòng mình bớt trống trải hơn. Còn Ali, anh vẫn lặng lẽ lo từng món hàng. Anh không muốn ngày lễ đến mà mọi thứ lại thiếu trước hụt sau. Sau một hồi đi qua nhiều cửa hàng, cuối cùng Ali và bà Hilda cũng mua được gần như đầy đủ những thứ cần thiết. Những túi gạo, những bao đậu gà, thịt, gia vị, tương cà chua, cốc dùng một lần. Tất cả được chất đầy lên xe. Rồi Ali cùng bà Hilda trở về nhà. Khi xe vừa dừng trước cổng, Ali cùng mọi người nhanh chóng mang từng túi đồ vào bên trong. Mỗi người một tay. Đồ đạc cứ thế được chuyển từ xe xuống nhà. Có những túi rất nặng, có những bao gạo phải bê bằng cả hai tay. Nhưng ai cũng hiểu rằng ngày mai đang đến rất gần, không thể chậm trễ thêm. Thế nhưng vừa mang hết đồ vào trong, Ali mới nhận ra một điều. Parisa vẫn chưa chuẩn bị bữa trưa. Anh nhìn quanh căn bếp. Không có món ăn nào được nấu sẵn, không có mùi thức ăn. Trong khi từ sáng, Ali và bà Hilda đã đi ra ngoài rất lâu. Ali không thể giấu được sự bất ngờ. Anh hỏi Parisa tại sao cô không nấu cơm. Anh nói rằng lúc anh và bà Hilda đi mua đồ, Parisa có rất nhiều thời gian ở nhà. Gà đã có sẵn trong tủ lạnh, chỉ cần lấy ra chuẩn bị. Nhưng Parisa vẫn không làm. Khi Ali chất vấn, Parisa chỉ đáp ngắn gọn, đó không phải việc của tôi. Câu nói ấy khiến Ali gần như bất lực. Bởi từ sáng, anh đã dặn Parisa rằng hôm nay sẽ nấu món nướng. Anh cũng đã nhờ cô chuẩn bị trước. Nhưng Parisa dường như không thích bị sai khiến. Cô muốn làm gì thì làm. Còn điều gì cô không muốn, thì dù người khác có chờ đợi thế nào, cô cũng không để tâm. Có lẽ Parisa vẫn mang trong lòng quá nhiều bức xúc. Cô cảm thấy mình không được tôn trọng, cảm thấy mọi người chỉ biết yêu cầu cô làm việc. Nhưng với Ali, đây lại là một ngày quá bận rộn. Anh không chỉ lo cho căn nhà của mình, anh còn đang chuẩn bị cho ngày lễ. Vì thế, khi Parisa không thực hiện điều đã hứa, Ali càng cảm thấy mệt mỏi hơn. Trong lúc mọi người bắt đầu sắp xếp lại đồ đạc, Ali nói rằng một lát nữa anh còn phải sang giúp Sakina. Sakina muốn nấu súp, và công việc ấy không thể để cô làm một mình. Ali nói bà Hilda nên cùng anh qua đó phụ Sakina một tay. Bởi một bữa súp cho nhiều người cần rất nhiều thời gian. Cần sơ chế nguyên liệu, cần nấu nướng, cần chuẩn bị từng thứ thật kỹ. Nhưng nghe Ali nói vậy, Parisa lại lạnh lùng lên tiếng. Bà cũng không còn nhiều thời gian đâu. Câu nói ấy khiến không khí trong nhà chợt nặng xuống.
Ali nhìn Parisa. Có lẽ anh hiểu cô không muốn bà Yuda tiếp tục dành thời gian cho Sakina. Không muốn Ali và bà Yuda sang giúp người phụ nữ mà cô luôn xem là nguyên nhân khiến cuộc sống của mình bất an. Nhưng Ali vẫn nói rõ, Sakina không thể làm một mình được. Đó là câu nói không quá lớn, nhưng rất dứt khoát. Bởi với Ali, Sakina đang cần giúp đỡ trong lúc chuẩn bị cho ngày lễ. Và dù giữa họ không còn là vợ chồng, dù hiện tại Ali đang sống với Parisa, anh vẫn không thể quay lưng khi Sakina đang phải một mình lo toan quá nhiều việc. Căn nhà lại rơi vào im lặng. Một bên là ngày lễ đang đến gần, một bên là những món đồ vừa mua vẫn còn ngổn ngang, một bên là Sakina đang chờ người đến giúp nấu súp, còn một bên là Parisa với những nỗi bất an mà cô chưa thể nói ra bằng cách bình tĩnh hơn. Và Ali vẫn đứng giữa tất cả, vừa muốn lo cho vợ đang mang thai, vừa muốn chăm sóc bà Yuda, vừa không thể bỏ mặc Sakina trong những công việc cần người san sẻ. Có lẽ ngày lễ ngày mai sẽ rất bận rộn, nhưng điều Ali mong nhất không chỉ là một bữa ăn đủ đầy, mà là trong căn nhà này mọi người có thể bớt đi một lời trách móc, để giữ lại một chút bình yên cho những ngày đang có quá nhiều điều phải lo. Bữa trưa hôm nay, Parisa đã nấu cơm, nhưng vì để quá lâu nên cơm bị nhừ. Dù vậy, Ali và bà Yuda cũng không trách móc cô quá nhiều. Mọi người chỉ nhẹ nhàng nhắc rằng lần sau nên chú ý hơn một chút. Bởi sau những cuộc cãi vã liên tiếp trong căn nhà này, không ai muốn chỉ vì một bữa cơm mà không khí lại trở nên nặng nề hơn. Có những chuyện nhỏ nếu cứ bị nhắc đi nhắc lại, rồi cũng có thể trở thành nguyên nhân cho một cuộc tranh cãi lớn. Một lúc sau, Ali cùng bà Yuda chuẩn bị sang nhà Sakina. Nhưng vừa thấy Ali chuẩn bị rời đi, Parisa lập tức bước ra ngăn cản. Cô hỏi, anh định đi đâu? Ali trả lời ngắn gọn, chúng ta phải sang chỗ Sakina. Nghe vậy, Parisa càng khó chịu. Cô nói bà Yuda có thể tự đến nhà Sakina, còn Ali không cần phải đi cùng. Có lẽ trong lòng Parisa, mỗi lần Ali nhắc đến Sakina, nhắc đến Hakan, hay chủ động sang giúp mẹ con họ, đều khiến cô cảm thấy bất an. Nhưng Ali vẫn giữ quyết định của mình. Anh nói, chúng ta phải đi. Hakan là con tôi. Hakan cần có cha ở bên. Tôi có việc quan trọng, tôi phải đi. Đó không chỉ là một lời đáp, mà là sự khẳng định của Ali về trách nhiệm mà anh không thể từ bỏ. Dù giữa anh và Sakina đã không còn là vợ chồng, thì Hakan vẫn là máu mủ của anh. Parisa vẫn không chịu lùi bước. Cô nói, anh không được đi đâu cả. Anh không có quyền đến gặp Sakina. Tôi là vợ anh. Yuda sẽ phải đi một mình. Anh không có quyền rời khỏi đây. Những lời nói ấy khiến bầu không khí trước cửa nhà càng thêm căng thẳng. Ali nhìn Parisa. Anh nói, tôi phải đi cùng Yuda. Tôi muốn gặp con tôi. Đừng làm phiền tôi. Đừng ép tôi phải làm những chuyện không đúng. Có lẽ Ali đã quá mệt mỏi vì phải liên tục giải thích. Cuối cùng, Parisa hiểu rằng mình không thể ngăn Ali. Và thay vì ở lại một mình trong căn nhà đầy bức bối ấy, cô cũng quyết định đi cùng Ali và bà Yuda đến nhà Sakina. Khi đến trước nhà Sakina, Ali dường như không giấu được niềm vui khi nhìn thấy bé Zoya. Sau bao ngày không được gần gũi với những đứa trẻ, chỉ cần thấy Zoya đứng đó thôi, ánh mắt Ali cũng trở nên dịu lại. Bà Yuda bước nhanh đến bên cháu gái. Bà ôm hôn Zoya thật trìu mến. Có lẽ với bà, những đứa trẻ luôn là phần ấm áp nhất trong một cuộc sống vốn đã quá nhiều mệt mỏi. Một lúc sau, Ali hỏi Sakina, Hakan ngủ rồi à? Sakina nhẹ nhàng đáp rằng Hakan vừa mới ngủ. Nghe vậy, Ali lập tức bước vào trong nhà. Anh muốn nhìn con trai một chút. Không cần đánh thức con. Chỉ cần được gần, được nhìn Hakan ngủ yên trong căn phòng nhỏ, cũng đủ để một người cha như Ali cảm thấy lòng mình dịu lại. Nhưng đúng lúc Ali vừa bước vào thăm con, Parisa cũng đi theo sau. Cô nói với Ali, anh đã thăm con trai rồi, thì chúng ta phải rời đi thôi. Ali nghe vậy liền nói nhỏ thôi, tôi vừa đến đây thôi. Nhưng những lời qua tiếng lại vẫn khiến không khí trong căn nhà chợt căng lên. Nghe tiếng cãi vã, bà Yuda và Sakina bước vào. Sakina nhắc rằng Hakan vừa mới ngủ. Cô không muốn tiếng nói lớn làm cậu bé giật mình. Sakina nói, Hakan vừa ngủ, đừng nên cãi nhau ở đây. Nói nhỏ lại đi.
Parisa đáp rằng cô chỉ đang nói chuyện với Ali. Nhưng Sakina vẫn giữ giọng bình tĩnh. Muốn nói gì thì cả hai ra ngoài nói. Đây là trong nhà của tôi. Ở đây đang có bọn trẻ. Có lẽ Sakina không muốn căn nhà vốn đã nhiều lo toan của mình lại trở thành nơi cho những cuộc mâu thuẫn của Ali và Parisa tiếp diễn. Một lúc sau, khi sự căng thẳng tạm lắng xuống, Ali hỏi Sakina đang nuôi gà phải không? Sakina nói rằng nhiếp ảnh gia đã tặng cô 7 con gà con. Hôm nay, đàn gà lại đẻ thêm một quả trứng. Đó chỉ là một chuyện rất nhỏ. Nhưng với Sakina, là dấu hiệu cho thấy cô vẫn đang cố gắng vun vén cuộc sống. Dù biết rằng những ngày phía trước còn rất nhiều bất ổn. Nghe Sakina nói, Ali bảo rằng anh sẽ mang thêm gà mái và gà con đến cho cô. Bởi ngày mai, nhà Sakina có nghi lễ. Anh cũng nói rằng nếu có thời gian, mọi người sẽ sang phụ Sakina một tay. Ali dự định sáng mai sẽ cùng bà Hilda đến giúp. Nhưng vừa nghe đến đó, Parisa lập tức lên tiếng. Không, chúng tôi không còn thời gian. Công việc ở nhà rất bận. Bà Hilda cứ đến một mình. Ali không thể đi cùng. Câu nói ấy khiến bầu không khí vốn vừa dịu xuống lại trở nên nặng nề. Ali nhìn Parisa rồi nói. Parisa, bây giờ cô là khách ở đây. Vậy nên hãy im lặng đi. Sakina cũng nói thẳng. Đang có bọn trẻ ở đây. Ngoài nghỉ ngơi ra, cô đừng làm gì trong nhà tôi. Nhưng Parisa vẫn không chịu lùi lại. Cô nói, tôi đang nói chuyện với chồng tôi. Ali, rời khỏi đây thôi. Rồi cô yêu cầu Sakina đừng làm phiền Ali. Có lẽ trong lòng Parisa, mỗi khi Ali quan tâm đến Sakina, Hakan hay những đứa trẻ, cô đều cảm thấy bất an. Sợ sự hiện diện của Sakina trong cuộc đời Ali sẽ khiến cô không còn là người quan trọng nhất. Ali chỉ có thể nói, Parisa, im lặng đi. Đừng làm ồn bọn trẻ. Rồi anh quay sang Sakina, đầy áy náy. Mọi chuyện đều do Parisa gây ra. Tôi xin lỗi thay cho cô ấy. Sakina lên tiếng. Giọng cô không quá lớn, nhưng đầy sự mệt mỏi. Tôi có rất nhiều việc phải lo. Vì vậy xin đừng gây thêm rắc rối cho tôi. Do Ia đang ở đây, đừng làm con bé bị quấy rầy. Hãy về nhà giải quyết chuyện của hai người đi. Đừng đến đây để cãi vã nữa. Căn nhà nhỏ lại chìm vào im lặng. Một sự im lặng đầy căng thẳng. Bà Hilda đứng đó, có lẽ đã quá quen với những lần Parisa gây ra mâu thuẫn. Bà không nói nhiều, nhưng ánh mắt bà lộ rõ sự mệt mỏi. Còn Ali, anh chỉ biết đứng giữa những người mà mình đều yêu quý. Một bên là bà Hilda, người đã cùng anh trải qua những ngày khó khăn nhất. Một bên là Hakan, đứa con trai mà anh luôn muốn được gần gũi. Một bên là Sakina, người đang một mình lo cho các con và cuộc sống đầy bất trắc. Và một bên là Parisa, người vợ trẻ đang mang thai đứa con của anh. Có lẽ lúc ấy, lòng Ali nặng trĩu hơn bao giờ hết. Anh không biết mình phải làm gì để không khiến Parisa tổn thương. Nhưng anh cũng không thể vì Parisa mà rời xa mẹ, xa con, hay quay lưng với những người từng luôn ở bên mình. Có lẽ trong khoảnh khắc nhìn căn nhà Sakina ngột ngạt vì những lời cãi vã, Ali đã bắt đầu tự hỏi, liệu việc cưới Parisa có phải là một quyết định quá vội vàng hay không? Liệu anh đã quá nhanh chóng bước vào một cuộc hôn nhân mới, khi những vết thương cũ vẫn chưa kịp lành? Bởi càng ngày, những người anh yêu quý nhất dường như lại càng bị kéo xa khỏi anh. Không phải vì họ không còn thương Ali, mà bởi những mâu thuẫn trong căn nhà mới đang khiến tất cả trở nên mệt mỏi, và Ali vẫn chỉ có thể lặng lẽ đứng giữa trách nhiệm, tình thương và những lựa chọn khó khăn nhất của cuộc đời mình.